vị và các bạn, đầu xuân mới, Tây Ninh là một trong những vùng đất đón nhiều du khách đến tham quan với nhiều danh thắng như là núi Bà, Tòa Thánh Cao Đài, Trung ương cục miền Nam. Và một điểm tham quan độc đáo khác gắn liền với du lịch sinh thái mà du khách không thể bỏ qua chính là vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát, tỉnh Tây Ninh. Những ngày đầu xuân mới 2020 đã có khá nhiều du khách đến thăm tỉnh Tây Ninh, và trên tuyến du lịch biên giới, du khách thường ghé qua địa điểm vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát, một khu rừng sinh thái nằm trên địa phận 4 xã Tân Lập, Tân Bình, Hòa Hiệp, Thạnh Tây thuộc huyện Tân Biên. Ông Phạm Xuân Thành, Giám đốc Trung tâm Giáo dục và Dịch vụ Môi trường thuộc Ban Quản lý Vườn Quốc gia Lò Gò Sa Mát cho biết, do đây là vùng chuyển tiếp ở vùng cao Tây Nguyên và khu vực đồng bằng sông Cửu Long là vùng chim đặc hữu ở miền Nam nên khá đa dạng về sinh học. Sự giao thoa vùng khiến hệ thực vật nơi đây rất đa dạng để du khách chiêm ngưỡng. Vườn Quốc gia Lò Gò Sa Mát có khu rừng đặc dụng với diện tích rừng chiếm tới 26% tổng diện tích rừng che phủ tự nhiên của tỉnh Tây Ninh. Hệ động thực vật của vườn quốc gia vô cùng đa dạng phong phú. Thực vật có tới 696 loài và cây có thể dùng làm thuốc có tới 158 loài. Cây cho gỗ là 58 loài, cây làm cảnh 21 loài, cây thực phẩm là 10 loài và cây dùng làm rau là 7 loài. Đặc biệt ở đây có hệ chim với số lượng lên tới 203 loài, trong đó có nhiều loài chim nước quý hiếm như giang sen, già đẩy sa va, cò nhạn, le khoang cổ, vân vân. Đây còn là nơi dừng chân của sếu đầu đỏ trong chuyến di cư từ sông Cửu Long về nơi sinh sản là Campuchia. Những ai chưa từng đi rừng, một lần được len lỏi vào những rặng cây cổ thụ mát lạnh sẽ cảm thấy rất thú vị. Nhiều đoàn du khách đến Lò Gò Sa Mát để du ngoạn, cắm trại hay tham gia các tour du lịch về nguồn đều nhận xét những cánh rừng tại đây có hệ thực vật phong phú với những loài cây giá trị như các cây họ dầu, một số loài đã có tên trong sách đỏ như gõ cà te, giáng hương, mạc sưa. Có cây đã trở thành di sản quốc gia với tuổi đời hàng trăm năm tuổi. Rừng cũng phong phú các loài chim. Bước trong rừng, khách du lịch có thể bắt gặp nhiều loài chim nước quý hiếm như giang sen, da đẩy nhỏ, da cò nhạn, gà lôi lông tía, gà tiền mặt đỏ, chích chạch má xám. Đây là cái điểm tham quan rất là thú vị đối với mọi người. Thì tới đây tôi sẽ dẫn gia đình và mọi người thân đến tham quan cái di tích lịch sử này. Lò Gò Sa Mát không chỉ là vườn quốc gia, rừng đặc dụng, rừng phòng hộ của sông Chàm Cỏ, mà trong thời chiến tranh chống Mỹ, đây là căn cứ cách mạng chính của quân giải phóng miền Nam với nhiều di tích cách mạng còn lưu lại nơi này. Ngoài giá trị tự nhiên, trong lòng rừng còn lưu giữ các di tích lịch sử quan trọng như căn cứ chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, các bia di tích cách mạng của Thông tấn xã Giải phóng, Đài Phát thanh Giải phóng, hãng phim Giải phóng. Bên cạnh đó, vườn quốc gia còn nằm trong một quần thể liên hoàn với căn cứ Trung ương cục miền Nam, Ban an ninh Trung ương cục miền Nam, Mặt trận Giải phóng miền Nam. Đây là những lợi thế để phát triển hình thức du lịch về nguồn. Để phát triển tuyến du lịch rừng Lò Gò Sa Mát gắn liền với các di tích Trung ương cục miền Nam, biên giới Tân Biên, thực tế hiện nay đòi hỏi ban quản lý nơi đây còn phải nghiên cứu dự án đầu tư phát triển nhiều hơn nữa. Thứ nhất là trong thời gian tới thì cần ưu tiên các giải pháp về phát triển kết cấu cái hạ tầng giao thông, kết nối các cái điểm đến từ thành phố Tây Ninh và từ thành phố Hồ Chí Minh đến vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát trong vườn quốc gia. Thứ hai là kiến nghị các cấp ngành, đặc biệt là đối với Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ hỗ trợ cho cái phát triển cái hạ tầng viễn thông tại các cái điểm phát triển du lịch. Ở đây hiện nay thì phát triển ở 3 cái điểm chính. Thứ nhất là ở cái khu vực điểm Lò Gò
ở khu vực Lò Gò, thứ hai là ở khu vực trung tâm du lịch sinh thái Đà Ha, cái thứ ba là tại cái khu vực chúng ta đang đứng này, Tà Nốt. Ngoài ra thì về hạ tầng thì tiếp tục là thực hiện cái đầu tư phát triển du lịch, đầu tư các cái thiết bị đầu tư giai đoạn 2 phát triển du lịch sinh thái của vườn quốc gia mà đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt các hạng mục đầu tư. Có thể kể đến những cái hạng mục nó gắn kết trong cái quyết định đã được phê duyệt, như là có thể là như là cái trung tâm hội nghị này, rồi cái khu vực cái nhà để cho cán bộ nhân viên này, rồi một số các cái thiết bị mà phục vụ cho phát triển du lịch sinh thái như Hiện vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát đang phát triển hai loại hình du lịch chủ yếu là du lịch về nguồn và du lịch dã ngoại cho du khách. Hình thức du lịch dã ngoại về nguồn chủ yếu dành cho học sinh, sinh viên và các cán bộ cựu chiến binh về thăm lại chiến trường xưa, tận hưởng không khí thiên nhiên. Trong đó, hình thức tổ chức du lịch dã ngoại mang tính chất hoang dã, mạo hiểm, thu hút được khá nhiều bạn trẻ. Du khách tổ chức thành nhóm để hưởng không khí sinh hoạt trong rừng, tổ chức du lịch trên sông gắn với câu cá, mò chêm chép. Du khách còn có thể thưởng thức món bánh xèo với rau rừng thơm ngon, độc đáo. Các loại rau tươi ngon này, ngoài ăn tại chỗ với bánh xèo, khách còn có thể mua về làm quà cho người thân, bạn bè. Các loại rau rừng ăn kèm có xuất xứ từ Tây Ninh như quế dị, rau nhái, đọt cốc, đọt xoài, rau sông, lá cách, lá lốt, cùng các loại rau sống thông thường như xà lách, rau cải, diếp cá, rau quế, thơm. Thiên nhiên thì đẹp, nhưng nếu không có bàn tay con người thì nó không trở thành nghệ thuật. Và chúng ta phải làm sao tác động nó vào nó một cách hợp lý nhất để nó bộc lộ hết cái vẻ đẹp của thiên nhiên, và người du khách có thể tiếp cận được và được giải thích về những cái hay, cái đẹp của nó. Và cuối cùng là chúng ta phải thêm những cái sản phẩm du lịch. Ví dụ là đến rừng thì người ta có thể có một ước mơ mang về những cái sản phẩm kỷ niệm ở rừng, những cái điều có thể hợp pháp. Ví dụ như tôi thấy là những cái bông hoa dầu rất là đẹp, nhưng mà chúng ta phải kết nó lại thành chuỗi, thành giỏ thì chúng ta mới có thể thành một cái sản phẩm có thể bán được. Hay là chúng ta có thể làm những cái vật lưu niệm, những con gấu bông nho nhỏ, những cái tác phẩm điêu khắc nho nhỏ để mà làm phục vụ du khách. Và lớn hơn thì chúng ta có thể tổ chức những cái chương trình để du khách có thể ở lại trải nghiệm 1-2 ngày trong rừng. Theo chiến lược phát triển du lịch của vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát, trong thời gian tới sẽ đa dạng các hình thức du lịch để thu hút khách cũng như nhà đầu tư. Năm 2020 sẽ đánh dấu vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát sớm chuyển mình với các hình thức du lịch mang tính chất thân thiện với môi trường và gắn liền với các tuyến du lịch sinh thái chính ở các khu rừng đặc dụng. Điều này đòi hỏi các ban ngành địa phương Tây Ninh phải năng động hơn trong việc kết hợp chặt chẽ cùng ban quản lý vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát, sớm triển khai các dự án trọng điểm, tiếp tục đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, hạ tầng, các khu nghỉ dưỡng, đa dạng hóa các hình thức du lịch để đón du khách đến thăm nơi đây trong thời gian tới.